Trong căn hộ mới của tôi có một cánh cửa bị khóa chặt. Phần 1. Tôi chuyển đến căn hộ mới của mình cách đây 1 tuần. Tôi đã có ý định tìm một chỗ ở mới từ lâu nhưng không thể thực hiện được do làm việc quá nhiều và quá lười biếng. Nhưng khi cái lò nướng bị hỏng lần thứ 5 trong vòng 2 tháng và chủ nhà từ chối trả tiền sửa chữa đã trở thành giọt nước tràn ly để tôi dọn ra ngoài nhanh hơn. Tôi đã sống ở đó khoảng 1 năm mà không có hợp đồng vì nó rẻ và gần trung tâm hơn. Nhưng căn hộ này thực sự rất kém tiện nghi. Ban đầu, thật khó để tìm được một địa điểm phù hợp cả về vị trí và giá cả. Nhưng sau vài ngày tìm kiếm, tôi đọc được một quảng cáo về căn hộ 2 phòng ngủ cách nhà tôi không xa. Giá cả có vẻ khá là hợp lý nên tôi không lãng phí thời gian gọi luôn cho môi giới. Sau khi đặt lịch hẹn với người môi giới, tôi gặp anh ấy trước tòa nhà chung cư. "Xin chào, tôi là Nicholas." Anh ta bắt tay tôi với nụ cười toe toét. Chung cư trông khá mới, nên tôi hy vọng những gì tôi thấy trên hình ảnh trong quảng cáo không phải là ảnh ảo. Người môi giới thân thiện dẫn tôi vào trong và chúng tôi đi thang máy lên tầng 3. Toàn bộ nơi này đều mới. Anh ấy nói, họ mới xây xong cách đây 1 năm nên mọi thứ đều rất đỉnh. "Còn chủ nhà thì sao? Khi nào tôi có thể gặp ông ấy?" Tôi vừa nói vừa nhìn chằm chằm về phía cửa thang máy. "À, chắc là không gặp được đâu. Ông ấy giữ mình kỹ lắm. Trên thực tế, chưa có ai ở công ty tôi từng gặp trực tiếp ông ta. Ông ấy đã được xác minh hết rồi. Tôi đoán chắc ông ta không thích giao tiếp với người khác thôi. Tất cả những gì anh phải làm là trả tiền thuê nhà trực tuyến và thế là xong." Tôi chỉ coi điều này như một ưu điểm. Tôi đã mệt mỏi với chủ nhà trước cứ mỗi tháng ghé một lần để kiểm tra căn hộ. Vì vậy ý nghĩ có thể sống trong một căn hộ mới mà thậm chí không cần gặp chủ nhà là một lời mời hấp dẫn. Ít nhất là vậy. Ngay lối này, Nicholas mở khóa cửa căn hộ 304. Khi anh ta mở cửa, tôi há hốc mồm. Tôi đã xem những bức ảnh trên mạng và căn hộ trông thật tuyệt vời. Nhưng những hình ảnh quảng cáo đó thường được chỉnh sửa để trông đẹp hơn một chút. Những gì tôi đang nhìn thấy trước mắt chính xác là những gì tôi thấy trong những bức ảnh. Không hơn, không kém. Một căn hộ sạch sẽ trông rất hoàn hảo, đến nỗi nó tương phản ngay cả với chính tòa nhà vốn mới tinh này. Phòng khách ở đây, và ngay đây, kết nối với phòng khách là nhà bếp. Người môi giới vui vẻ dẫn tôi đi tham quan xung quanh, nhưng tôi hầu như không thể tập trung vào những gì anh ta đang nói, bị mê hoặc bởi không gian sang trọng xung quanh. Mọi thứ trong căn hộ dường như đều mới toanh. "Vậy, mức giá chúng ta đã bàn, tôi chỉ muốn làm rõ thôi. Đó là mức giá chủ nhà muốn thật à?" Tôi hỏi, bối rối vì sao lại có người cho thuê một nơi như thế này với giá rẻ như vậy. "Đúng, chính xác." Nicholas gật đầu. "Tôi biết, anh nghĩ có chuyện gì đó không ổn." "Đó không phải là điều tôi ấp úng. Không sao đâu, tôi cũng sẽ nghi ngờ thôi. Nhưng tôi có thể đảm bảo với anh, mọi thứ ở đây đều ổn. Đến kiểm tra phòng tắm đi." Anh ta cắt ngang lời tôi. "Phòng tắm không rộng rãi lắm, nhưng nó có vòi sen sang trọng, được này mất kia thôi. Phòng ngủ được sắp xếp gọn gàng, một bên là chiếc giường lớn và một bên là bàn làm việc. Vì tôi làm việc tự do nên kiểu bố trí này có vẻ hoàn hảo cho văn phòng và không gian ngủ của tôi." Thật đáng kinh ngạc. Tôi không thể tin được là nó lại rẻ đến thế. Tôi cười ngờ nghệch. "Khi nào tôi có thể ký hợp đồng?" "Ngay lập tức, nếu anh thích." Nicholas dẫn chúng tôi trở lại phòng khách và chúng tôi ngồi bên bàn. Sau đó anh ấy lấy ra một xấp giấy tờ. Anh ấy giải thích về các hóa đơn và mọi thứ có trong căn hộ. Sau đó đưa cho tôi giấy tờ và yêu cầu giữ lại giấy tờ tùy thân của tôi. Vì vậy, tôi chỉ cần anh ký vào tất cả những thứ này. Anh ta chỉ vào chỗ trống trên tờ giấy, háo hức chờ đợi. Tôi ký vội, sợ anh ấy đổi ý nếu tôi không ký nhanh. Tôi ngước lên và nhận ra vẫn còn một cánh cửa chúng tôi chưa mở ở cuối hành lang, cạnh phòng tắm. "Này, ở đó có gì thế?" Tôi ngập ngừng chỉ tay. "À, cái đấy thì..." Giọng Nicholas chợt trầm xuống. "Chắc là nhà kho." "Thật không?" Tôi cười. Nó đã bị khóa ngay từ đầu rồi. Chủ nhà nói ổ khóa bị rỉ sét, đã lâu không mở được và có vẻ như việc tháo cửa xuống và sửa lại khung sẽ tốn rất nhiều chi phí. Nếu anh cần chỗ để đựng thêm đồ đạc, có một kho chứa dụng cụ và xe đạp ở tầng hầm mà anh có thể sử dụng. Vậy có vấn đề gì không?" Anh ta nói liếng thoáng. "Không, hoàn toàn không." Tôi lắc đầu, không rời mắt khỏi cánh cửa trông khá vững chắc. Cuối cùng, ai quan tâm đến một căn phòng nhỏ trong căn hộ mà ngay cả trong quảng cáo cũng không được đề cập.
Tôi ký tất cả các giấy tờ và Nicholas đưa cho tôi chìa khóa. Mọi thứ được hoàn thành rất nhanh chóng đến nỗi tôi không có thời gian để nảy ra bất kỳ nghi ngờ nào. Tôi chỉ vui mừng khi có được một căn hộ sang trọng với mức giá thấp như vậy. Tôi không lãng phí thời gian để chuyển đồ ra khỏi căn hộ cũ của mình. Mặc kệ lời than phiền của chủ nhà trước đó, người cảm thấy rằng tôi nên để lại tiền đặt cọc cho ông ấy vì đồ đạc hỏng hóc và không thông báo trước. Tôi vui vẻ đồng ý, nói rằng đổi lại tôi sẽ gọi cho Cục Thuế Liên bang để thông báo cho họ về những khoản thuế mà ông ấy đã trốn bằng cách không ký hợp đồng. Ông ta từ bỏ ý định và trả lại số tiền đặt cọc mà không nói thêm gì nữa. Tôi đã dành vài ngày đầu tiên ở nơi ở mới để thử các tiện ích nhà bếp, máy giặt, vân vân. Tôi thực sự không tập trung vào cái kho bị khóa, nhưng vì tò mò, bất chấp những gì Nicholas đã nói, tôi đã thử vặn tay nắm cửa, kéo và đẩy dữ dội vài lần trước khi từ bỏ. Sau đó tôi chỉ đơn giản là quên hẳn nó luôn. Các cư dân dường như phần lớn đều đang đi làm hoặc ở trong căn hộ của họ khi tôi ra vào, và tôi chỉ gặp được một bà lão sau khi tôi chuyển đến khoảng một tuần. Tôi đang đi về phía căn hộ của mình thì thấy bà ấy đang mở khóa cửa căn hộ 307. Xin chào, tên tôi là Nathan. Tôi sống ở căn hộ 304. Chúng ta chưa gặp nhau vì tôi mới chuyển đến. Tôi cố gắng giới thiệu bản thân và ngay lập tức nhận ra rằng thật ngu ngốc biết bao khi cố gắng bắt chuyện với một người lạ lớn tuổi, mặc dù là hàng xóm. Bà ấy cau mày lườm tôi rồi nhanh chóng đi vào trong và đóng cửa lại. Chà, thật là thô lỗ, tôi nghĩ thầm, nhưng quyết định không để tâm đến nó nữa. Nhìn chung, mọi thứ đều tuyệt vời ở nơi ở mới của tôi mặc dù hàng xóm không thân thiện lắm. Cho đến khoảng 2 tuần sau khi tôi chuyển đến, một ngày nọ, tôi về nhà sau khi đi thăm một người bạn, và khi tra chìa khóa vào lỗ khóa, tôi sững người. Ngay khi tiếng chìa khóa lạch cạch vang lên, có một âm thanh phát ra từ bên trong căn hộ của tôi, nghe như có ai đó đang hoảng loạn chạy đi với những bước chân nhanh và nặng nề, và rồi nó dừng lại. Tôi chết đứng, cố gắng hình dung những gì tôi đang nghe. Tôi áp tai vào cửa, cố gắng nín thở càng lâu càng tốt. Liệu âm thanh đó thực sự đến từ bên trong? Im lặng. Tôi đứng như vậy suốt 1 phút và không có chuyện gì xảy ra. Rồi một tiếng động lớn vang lên từ bên trong, nghe như thể có ai đó đập một vật nặng xuống sàn. Tôi chắc chắn mình đã nghe thấy nó từ chính căn hộ của mình, nên tôi quyết định điều an toàn nhất có thể làm là gọi cảnh sát. Tôi lùi ra khỏi cửa, rút điện thoại ra, mắt vẫn không rời khỏi cửa. 911, trường hợp khẩn cấp của bạn là gì? Người điều hành hỏi. Hiện tại có ai đó đang ở trong căn hộ của tôi. Địa chỉ của tôi là... Tôi tiếp tục cung cấp cho họ địa chỉ nhà mình, và người điều hành nói rằng một đội tuần tra sẽ sớm đến đó. 2 nhân viên cảnh sát đến sau đó vài phút và tôi chỉ họ vào căn hộ. Họ rút súng và xông vào trong, hét lên cảnh báo bất cứ ai đang ở trong đó. Tôi đề phòng chờ đợi vài phút cho đến khi họ quay ra. Súng đã được cất lại trong bao. Họ hỏi tôi về cánh cửa bị khóa và tôi giải thích rằng đó là nhà kho và nó luôn bị khóa. Họ nói với tôi rằng không có ai ở bên trong và có lẽ cũng chưa bao giờ có, đồng thời cho rằng tôi đã nghe thấy âm thanh từ nơi khác. Khi tôi cam đoan với họ âm thanh phát ra từ bên trong, họ lắc đầu, giải thích rằng không có dấu hiệu đột nhập nào và dường như không có gì bất ổn. Cửa sổ cũng đã đóng. Tôi cảm ơn họ và họ đã rời đi. Không hài lòng với thông tin họ cung cấp, tôi quyết định tự mình kiểm tra lại căn hộ. Tuy nhiên, không có gì lạ. Không có vật dụng nào bị thất lạc hoặc bị vỡ. Không có đồ đạc nào bị hỏng. Sàn nhà hoặc tường cũng không bị chảy xước. Không có gì cả. Tôi đến gần cánh cửa nhà kho và nhìn chăm chăm vào nó. Không chắc mình đang nghĩ gì. Tôi như bị mê hoặc, không thể rời mắt khỏi nó. Căn hộ trống rỗng. Tuy nhiên, căn phòng này không được kiểm tra dù đã được khóa chặt. Cảm giác giống như trò chơi giấu đồ vật dưới 3 chiếc cốc xáo trộn, và bạn đã nhấc được 2 chiếc cốc trống rỗng, nên bạn biết chắc vật đó nằm trong chiếc cốc còn lại. Tôi cảm thấy mình đang nắm lấy tay nắm cửa và vặn nó. Không có gì xảy ra. Tôi kéo và đẩy vài lần, khiến tay nắm cửa kêu lạch cạch, nhưng nó thậm chí không nhúc nhích. Cứ như thể nó được hàn chặt vào khung vậy. Cuối cùng tôi nhận ra rằng có lẽ cảnh sát đã đúng. Tôi nghe thấy tiếng ồn từ nơi khác và chỉ xác định nhầm nguồn gốc là bên trong căn hộ của mình. Tuy nhiên, đêm đó tôi không khỏi cảm thấy bất an, nên tôi kiểm tra lại tất cả các cửa sổ và đảm bảo chúng đã được đóng kín và khóa cửa bằng cả chốt và chìa khóa. Tôi kiên quyết không để ai xâm phạm không gian riêng tư của mình. Một vài ngày nữa trôi qua và không có gì bất thường xảy ra.
Tôi đã hoàn toàn quên mất sự việc xảy ra vài ngày trước và chỉ đơn giản là tiếp tục công việc thường ngày của mình. Rồi một đêm nọ, khi tôi đang ngủ, tôi đột nhiên bị đánh thức. Tôi đổ mồ hôi lạnh và thở dốc. Một cảm giác sợ hãi tột độ ập đến khiến tôi phải đưa mắt nhìn quanh căn phòng ngủ tối tăm. Tôi có cảm giác như vừa tỉnh dậy sau một cơn ác mộng, nhưng trong ký ức lại không có giấc mơ nào cả. Chắc chắn có điều gì đó đã xảy ra. Và sau đó tôi nghe thấy tiếng đóng cửa khe khẽ phát ra từ bên ngoài phòng của tôi. Tôi liếc nhìn cánh cửa phòng đang đóng chặt, cố gắng điều hòa hơi thở của mình. Không nghe thấy âm thanh nào khác, chỉ có không gian im lặng như tờ. Tôi từ từ bước ra khỏi giường và rón rén đi tới cửa, áp tai vào đó. Lúc đầu tôi tưởng mình không nghe thấy gì, nhưng khi tôi lắng nghe kỹ hơn thì tôi nghe thấy một tiếng cào rất nhỏ. Có điều gì đó kỳ lạ về nó, như thể nó quá cố ý, quá kiểm soát. Tiếng cào sẽ kéo dài trong một khoảnh khắc cực kỳ dài, như thể có thứ gì đó bị kéo lê rất chậm trên tường. Và sau đó nó sẽ dừng lại một lúc trước khi tiếp tục với cùng độ dài và lực như nhau, lặp đi lặp lại. Tuy nhiên, có vẻ như nó không ở gần tôi nên tôi từ từ mở cửa, ngó ra hành lang. Tiếng cào bây giờ đã trở nên rõ hơn. Tôi xác định được nguồn gốc của nó từ phía cuối hành lang nên tôi đi theo nó, cẩn thận bước từng bước. Trước khi đến đó, tôi đã biết âm thanh phát ra từ đâu, căn phòng chứa đồ chết tiệt. Khi tôi đi vòng qua góc tường và bước đến gần cửa, tiếng cào trở nên nhanh hơn, dữ dội hơn và khoảng dừng ngắn hơn. Khi tôi đến cửa, nó ồn ào đến mức tôi tưởng hàng xóm sẽ đến gõ cửa phàn nàn về tiếng ồn ào. Tôi nhìn chằm chằm vào cánh cửa một lúc, lắng nghe tiếng cào đinh tai nhức óc lan khắp căn hộ của mình. Tôi đến gần và từ từ áp tai vào cửa. Khoảnh khắc tôi làm vậy, tiếng cào dừng lại. Không giống như tiếng cào lần cuối và bất cứ kẻ nào ở bên trong quyết định dừng lại, mà giống như tôi đã làm gián đoạn họ và họ nghe thấy tiếng tôi ở cửa nên chỉ dừng lại giữa chừng. Tôi nghe chính mình thở ra một hơi chậm rãi và run rẩy. Sự im lặng đột nhiên bao trùm căn phòng còn đáng sợ hơn cả tiếng ồn ào vừa nãy. Nó giống như sự im lặng trong những bộ phim kinh dị, nơi bạn nín thở trong một cảnh căng thẳng và bạn đang chờ đợi một pha hù dọa. Tôi cố gắng ổn định nhịp thở và lắng nghe bất kỳ âm thanh nhỏ nhất nào phát ra từ phòng chứa đồ, nhưng không có gì cả. Sau đó, không biết từ đâu có tiếng đập cửa vang vọng, lớn đến mức khiến tôi ngã ngửa ra sau. Lần này tôi không cố che giấu tiếng thở hổn hển của mình. Tôi nhìn chằm chằm vào cánh cửa, mong đợi điều gì đó sẽ xảy ra. Cánh cửa sẽ mở ra và ai đó hoặc thứ gì đó sẽ nhảy ra ngoài. 3 tiếng gõ lớn bất ngờ vang lên khiến tôi suýt bay mất hồn vía. Sau đó tôi nhận ra tiếng gõ cửa phát ra từ cửa trước. Tôi lật đật bỏ về phía đó, mở khóa nhanh nhất có thể, không quan tâm ai ở phía bên kia. Khi tôi mở cửa, tôi nhào qua một người đàn ông lớn tuổi, mặt ông ta hoảng hốt. "Này, kia quái gì vậy?" Ông ấy hét lên. "Có người ở trong đó." Tôi chỉ vào căn hộ, phớt lờ người đàn ông. Ông ta nhìn vào căn hộ của tôi và hỏi, "Ở đâu? Ai?" Tôi cứ chỉ tay, thở dốc. "Tôi không biết, nhưng họ ở trong phòng chứa đồ ngay kia, ở góc tường." Người đàn ông thở dài và nhìn tôi. Ánh mắt của ông không còn là giận dữ nữa mà thay vào đó là sự thương hại. "À, phòng chứa đồ. Có lẽ họ không nói với cậu." Ông ấy nói. "Nói cho tôi biết cái gì?" Tôi bối rối hỏi. "Chuột." Ông già trả lời rồi bước vào trong. Ông ta nhìn chằm chằm vào cánh cửa rồi quay lại nhìn tôi và nói, "Tuy là cửa nhà kho khóa chặt hoặc bị đóng kín do rỉ sét, nhưng có lẽ chuột đã tìm được đường vào bằng cách nào đó. Chắc phải có một cái lỗ hay gì đó." "Chờ một chút, chuột à?" Tôi không tin vào tai mình. "Ôi, đừng có lo." Ông ấy mỉm cười khi thấy sự lo lắng của tôi. "Chúng đào xuyên qua các bức tường trong tòa nhà và đôi khi tạo ra tiếng cào. Có lẽ cậu đã nghe thấy điều đó." "Không, chờ đã. Đó không thể là chuột. Có người ở trong đó. Họ đóng sầm cửa." Tôi bối rối nói. "Chuột." Ông ấy ngắt lời tôi. "Chúng có thể rất to. Chúng không thể chui vào căn hộ của cậu vì tường rất dày, nhưng chúng sống trong tường. Nếu cậu thực sự sợ hãi, cậu nên nuôi một con mèo." "Tôi không sợ chuột." Tôi giận dữ trả lời. Ông ta giơ tay ra hiệu bỏ cuộc. "Xin lỗi, không có ý xúc phạm. Dù sao thì tôi cũng đến để xem chuyện gì đang xảy ra vì tôi nghe thấy cậu đi đi lại lại trong căn hộ. Tôi sống ở tầng dưới và nó rất ồn ào. Vậy cậu có thể giảm âm lượng một chút vào giờ này được không?" Tôi mở miệng, định tranh luận nhưng muốn kết thúc cuộc trò chuyện càng sớm càng tốt.
Tôi xin lỗi vì đã đánh thức ông ấy và ông ta đã rời khỏi căn hộ của tôi. Nhân tiện, tôi là Vincent, ông già nói. Nathan, tôi trả lời. Chúc cậu ngủ ngon, Ned. Ông ta vẫy tay chào tôi rồi bỏ đi. Ngày hôm sau, tôi gọi cho dịch vụ sửa cửa, không quan tâm đến những hư hỏng có thể xảy ra trên tường. Chết tiệt, tôi thậm chí còn sẵn sàng tự mình trả tiền cho toàn bộ chi phí, miễn là cánh cửa được tháo ra. Người sửa chữa đến ngay sau đó, mang theo một hộp dụng cụ. Xin chào, anh gọi về vấn đề cánh cửa bị kẹt phải không? Anh ấy hỏi một cách trang trọng. Ngay lối này. Tôi để anh ấy vào và chỉ đường cho anh. Anh ta đặt hộp dụng cụ xuống và vặn thử tay nắm cửa. Anh thử đẩy cửa vài lần. Đấy, nó sẽ không nhúc nhích. Tôi nói. Nó có thể bị kẹt ở một hoặc nhiều chỗ. Để tôi kiểm tra. Anh ta rút một mảnh giấy ra khỏi hộp dụng cụ và nhét nó vào khe giữa cửa và khung, kéo một vòng quanh cửa. Được rồi, cánh cửa dường như không bị kẹt ở đâu cả. Anh nói và lấy tờ giấy xuống. Có lẽ tôi phải cạy nó ra. Bất cứ điều gì anh cần làm, anh bạn. Nghe này, tôi sẽ làm việc trong phòng trong khi anh làm việc, nhưng tôi có thể mời bạn uống cà phê hoặc gì đó không? Tôi nói với anh ta. Không, tôi ổn. Tôi sẽ báo anh biết ngay khi tôi xong việc ở đây. Người đàn ông trả lời, chuyển ánh mắt giữa các dụng cụ và cánh cửa mà không hề nhìn tôi. Tôi vào phòng và dành thời gian ở đó để thực hiện một dự án, lắng nghe âm thanh của các dụng cụ kêu lạch cạch từ hành lang. Chẳng mấy chốc những âm thanh đó trở nên mãnh liệt hơn rất nhiều. Theo sau là một tiếng rè rè rất lớn. Có lẽ anh ta đang phá cửa. 30 phút sau, âm thanh dừng lại và người đàn ông gõ cửa phòng tôi. Vậy, về cánh cửa, anh ấy bắt đầu. Vâng, anh có mở được nó không? Tôi hỏi. Chuyện là thế đấy. Tôi chưa bao giờ thấy bất cứ thứ gì giống như vậy. Mọi thứ tôi thử đều thất bại. Ngay cả cái cưa cũng không thể để lại một vết xước trên đó. Hơn nữa, cái cưa đã bị hỏng do tiếp xúc với cửa. Nó giống như một cánh cửa gỗ bình thường nhưng phải được gia cố bằng thứ gì đó vì không có gì có thể xuyên qua được. Anh thợ nhún vai. Ồ, vậy tôi phải làm gì đây? Tôi hỏi. Chà, anh có thể thử thuê một số dịch vụ sửa cửa khác, nhưng tôi không nghĩ họ có thể đưa ra câu trả lời khác cho anh. Giải pháp đắt tiền hơn là phá bỏ toàn bộ bức tường và hạ cánh cửa xuống. Tôi đã cố tiếp cận bản lề, nhưng vì cửa mở vào bên trong nên bản lề nằm ở phía bên kia, nên anh không gặp may rồi. Anh ta gợi ý. Tôi cảm ơn người đàn ông đã dành thời gian và trả tiền cho anh ta. Thất vọng không thể diễn tả bằng lời. Lúc đó tôi mới nghĩ mình sẽ phải sống với cánh cửa bị khóa này. Tôi quyết định hành động tốt nhất là bỏ qua cánh cửa đó và tiếp tục cuộc sống của mình. Hy vọng mình sẽ không bị đánh thức lần nữa vào lúc nửa đêm. Đêm đó tôi đi ngủ muộn hơn thường lệ. Tôi không muốn thừa nhận điều đó với bản thân mình, nhưng tôi đã trì hoãn việc đi ngủ vì sợ rằng mình có thể bị đánh thức lần nữa bởi tiếng động. Cuối cùng, khi tôi đi ngủ thì đã hơn 1 giờ sáng. Tôi ngủ thiếp đi khá nhanh và bắt đầu có những giấc mơ kỳ lạ. Trong mơ, tôi đang đứng trước một cánh cửa khổng lồ được bao quanh bởi bóng tối. Tôi còn quá nhỏ để có thể chạm tới tay nắm cửa, nhưng chẳng bao lâu, tay nắm khổng lồ xoay với tiếng vang và cánh cửa bắt đầu chậm chậm mở ra với tiếng cọt kẹt lớn. Tôi đứng trước cửa chờ đợi, không thể nhìn thấy gì trong khe hở tối tăm giữa cánh cửa với khung cửa. Sau đó, 2 bàn tay xương sẩu từ trong bóng tối thò ra, nắm lấy mép cửa. Tôi đứng đó như hóa đá, không thể cử động được khi cánh cửa tiếp tục mở ra, tiếng cọt kẹt không ngừng. Và rồi ngay khi ai đó hoặc thứ gì đó chuẩn bị ló ra khỏi góc cửa, tôi đột ngột tỉnh dậy. Tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh và chỉ nhìn chằm chằm vào hư vô, trong khi xử lý xem mình đang ở đâu và những gì tôi vừa nhìn thấy. Tôi liếc nhìn điện thoại của mình. Lúc đó là 3 giờ 20 phút sáng. Cảm thấy như không thể kiểm soát được cơ thể của mình. Tôi ra khỏi giường và bước tới cửa. Tôi mở cửa và đi dọc hành lang, đến gần phòng chứa đồ. Những gì tôi nhìn thấy đã khiến tôi dừng bước. Cánh cửa mở rộng, dẫn vào một hành lang dài tăm tối. Phần 2. Tôi nheo mắt nhìn chằm chằm vào hành lang tối tăm. Điều này không có nghĩa lý gì cả. Hành lang được cho là phòng chứa đồ kéo dài ra một cách vô lý, đến mức tôi có thể nhìn thấy điều đó ngay cả trong bóng tối. Liệu nó có đi qua căn hộ kế bên không? Tôi đứng đó sững sờ, cố gắng xử lý những gì tôi đang nhìn thấy. Tôi cố nhìn xa hơn qua bóng tối dày đặc trước mắt nhưng không thể.
Hành lang khơi dậy trong tôi sự thôi thúc không thể cưỡng lại muốn đến gần nó hơn, khám phá nó. Nhưng tôi không thể ép cơ thể mình tiến thêm một bước nữa. Khi đứng đó, tôi nghĩ mình nghe thấy tiếng cọt kẹt vang vọng từ xa, rất nhỏ nhưng đủ để tôi nhận ra đó là gì. Có lẽ có nhiều cửa hơn trong đó. Tôi đứng đó càng lâu, sự thôi thúc muốn vào trong càng mạnh mẽ, nhưng trực giác mách bảo tôi rằng đó sẽ là một ý tưởng rất tồi. Tôi liếc nhìn đồng hồ và thấy bây giờ đã là 3 giờ 35 phút sáng. Nhận ra rằng mình đã đứng đó suốt 15 phút qua, tôi thoát ra khỏi trạng thái bị thôi miên và bước tới một bước, nắm lấy tay nắm cửa. Tôi kéo, nhưng thật ngạc nhiên, cánh cửa vẫn đứng yên cứng đơ. Tôi nắm lấy bằng cả hai tay, giật mạnh, nó không nhúc nhích. Tôi cố nắm lấy mép cửa và giật tới giật lui để mở ô ra, nhưng một lần nữa, nó lại bị kẹt cứng tại chỗ. Tôi bước vào trong và vòng qua cánh cửa để cố đẩy nó từ phía bên kia và ngay lập tức tôi bị khí lạnh bao trùm. Không phải hành lang lạnh hơn phòng khách của tôi một chút, mà nó giống như có một rào chắn rất rõ ràng giữa hai căn phòng, ngăn cản hơi ấm truyền từ căn hộ của tôi vào nơi bí ẩn này. Tôi cố gắng hết sức đẩy cửa, nhưng việc quay lưng lại với bóng tối dày đặc ngay lập tức khiến tôi cảm thấy bất an, nên sau vài cú đẩy, tôi trở về phòng. Tôi nhìn chằm chằm vào hành lang lần nữa và rồi nhận ra điều gì đó. Cánh cửa hẹp hơn so với lần đầu tiên tôi nhìn thấy nó. Tôi ngồi xuống chiếc ghế dài đối diện cửa, nhìn chằm chằm vào bóng tối, nghĩ rằng mình sẽ bắt đầu nhìn thấy một khuôn mặt ở đó. Tôi muốn thử nghiệm một cái gì đó. Tôi ngồi đó đến 3 giờ 55 phút thì cửa đã đóng được hơn nửa. Tôi đã đúng. Cánh cửa đã tự đóng lại. Tôi ngồi thêm một lúc nữa và đúng 4 giờ 19 phút có tiếng khóa cửa rõ ràng. Lúc đó tôi gần như đã chìm vào giấc ngủ nên tiếng động này đã đánh thức tôi khỏi cơn buồn ngủ. Khi tôi nhìn lên, cánh cửa đã đóng lại và khóa chặt. Chuyện này có xảy ra hàng đêm không? Tôi phải tìm hiểu nó. Tôi làm việc trong phòng khách vào ngày hôm sau, cẩn thận liếc nhìn cửa nhà kho cứ sau vài phút. Chủ nhà có biết chuyện này không? Tôi muốn liên lạc với ông ấy, nhưng tôi cũng không muốn làm ông ấy lo lắng về điều gì đó mà ông ấy có thể không biết và lấy lại căn hộ. Và hơn hết, tôi không có cách nào liên lạc được với ông ta. Không có số điện thoại hay địa chỉ có tài khoản ngân hàng và tên. Tôi nghĩ người thuê nhà trước đó chắc chắn đã biết điều gì đó nên đã liên hệ với công ty bất động sản. Tôi có số của Nicholas nên tôi đã liên lạc với anh ấy. Chào Nicholas, tôi là người đã thuê căn hộ ở. Tôi đưa cho anh ấy địa chỉ căn hộ. Tôi nhớ rồi. Này phải không? Anh ta nói. Vâng. Tôi trả lời. Mọi thứ trong căn hộ đều ổn chứ? Nicholas hỏi. Mọi thứ đều tuyệt vời. Tôi giả vờ mỉm cười mặc dù Nicholas không thể nhìn thấy mặt tôi. Thực ra tôi có thắc mắc về người thuê nhà trước đây. Có một sự gián đoạn nhỏ. Vâng. Cô ấy thì sao? Anh ấy hỏi. Có số điện thoại hoặc địa chỉ nào tôi có thể liên lạc với cô ấy không? Tôi nghĩ cô ấy để quên thứ gì đó ở đây và tôi muốn trả lại cho cô ấy. Tôi bịa ra một cái cớ. Nicholas lắp bắp. Thật ra chúng tôi không được phép cung cấp thông tin của khách hàng. Nhưng nếu anh muốn, tôi có thể cử người ở công ty đến lấy và nhờ họ mang đến cho cô ấy. Tôi hiểu rồi. Anh biết không, thực ra nó không phải là chuyện gì to tát. Tôi chắc chắn là nó không quan trọng đâu. Tôi nói câu này với sự chật vật. Được rồi, nếu anh chắc chắn, hãy cho tôi biết nếu anh cần bất cứ điều gì khác, được chứ? Anh ấy nói. Cảm ơn Nick. Chúc một ngày tốt lành. Tôi đành phải kết thúc cuộc gọi ở đây. Có điều gì đó không ổn trong cách Nicholas nói chuyện, giống như một người đang rơi vào tình huống khó chịu mà họ không muốn và cần nhanh chóng nghĩ ra lý do để bào chữa. Tôi đã cân nhắc khả năng công ty này có thể biết nhiều hơn những gì họ nói, nhưng tôi nhận ra rằng hiện tại tôi không thể làm được gì nhiều về điều đó. Tôi sớm hoàn thành công việc, làm một số việc nhà và ngủ trưa khoảng 2 tiếng. Tôi không có ý định ngủ đêm nay và muốn sẵn sàng. Tôi xem TV cho đến khuya, thỉnh thoảng liếc nhìn ra cửa và uống rất nhiều cà phê. 3 giờ sáng, tôi tắt TV và nhìn chằm chằm vào cửa kho. Tôi nhớ lại lần đầu tiên nhìn thấy nó và tôi rất tò mò. Bây giờ tôi vẫn còn sự tò mò đó, nhưng nó xen lẫn nỗi sợ hãi. 3 giờ 15 phút sáng, cánh cửa vẫn đóng. Điện thoại của tôi rung lên trên bàn làm tôi giật mình. Tôi chộp lấy nó và tắt chế độ rung, khó chịu vì bị gián đoạn. 3 giờ 18 phút sáng, tôi đặt điện thoại xuống và dụi mắt, cảm thấy sức nặng của cơn buồn ngủ đè lên mí mắt. Một lát sau, trong phòng vang lên một tiếng click lớn. Cánh cửa. Tôi đứng dậy, tim đập thình thịch trong lồng ngực.
Tôi chờ đợi trong sự bối rối không biết chuyện gì sẽ đến, nhưng không có gì xảy ra. Tôi bắt đầu nghĩ rằng mình đã nghe thấy tiếng click ở đâu đó khác, nhưng sự nghi ngờ của tôi đã biến mất khi tiếng ồn lớn trong giấc mơ đêm qua lại vang lên. Cánh cửa đang mở. Tôi nhìn bóng tối từ hành lang ngày càng lộ ra, khiến tôi cảm thấy bất an như ngày hôm qua. Tiếng cọt kẹt lớn đến đinh tai nhức óc của cánh cửa kết thúc khi nó mở ra hoàn toàn, để lại tôi đứng im lặng trước hành lang dài vô tận phía trước. Tôi bước lại gần hơn, cố gắng nhìn xuyên qua bóng tối. Tôi bật đèn pin của điện thoại lên và chĩa vào đó, nhưng nó chỉ chiếu sáng vừa đủ để tôi thấy bóng tối kéo dài thêm. Nó chắc chắn đã mở rộng hơn một phòng chứa đồ thông thường. Tôi muốn bước vào trong, nhưng nỗi sợ hãi và lý trí đã ngăn cản tôi làm vậy. Tôi không biết thứ này dẫn đến đâu và bao xa, và chưa kể đến việc tôi không có đủ ánh sáng để đi vào. Và nếu cánh cửa đóng lại trước khi tôi rời đi, tôi có thể bị mắc kẹt trong đó cho đến tối mai, hoặc lâu hơn. Tôi phải chắc chắn mình sẽ dấn thân vào điều gì. Vì vậy, thay vào đó tôi quyết định chờ đợi. Tôi ngồi trên ghế và quả nhiên, đúng 4 giờ 19 phút sáng, tiếng khóa cửa vang lên và cửa lại bị khóa lại. Tôi phải biết trong đó có gì, tôi chỉ cần biết thôi. Ngày hôm sau tôi mua một cái đèn pin to và một sợi dây rất dài. Tôi không biết thứ đó kéo dài bao xa và liệu nó có ngã tư nào không. Vì vậy tôi muốn được an toàn. Ý tôi là, theo tất cả những gì tôi biết, nó chỉ kết thúc sau khoảng chục feet. Nhưng có điều gì đó mách bảo tôi rằng không phải vậy. Tôi trở về nhà và chưa kịp lấy dây và đèn pin ra khỏi túi thì tôi nghe thấy tiếng chuông cửa. Đó là Vincent, hàng xóm của tôi. Xin chào, người hàng xóm. Ông ấy mỉm cười. Nói chuyện chút được không? Tôi hơi ngạc nhiên nhưng vẫn nói chắc chắn rồi. Ông muốn vào không? Và ra hiệu cho ông ta vào trong. Chắc chắn rồi. Ông già nói rồi bước vào. Ông liếc nhìn chiếc đèn pin và sợi dây thừng trên bàn rồi hỏi. Định đi leo núi à? Ồ, ông biết đấy, cuối tuần này tôi sẽ đi leo núi. Tôi nhanh chóng kiếm cớ. Ôi tuyệt, cậu sẽ đi đâu vậy? Ông ta hỏi. Rất có thể là như thường lệ, đường mòn số 3. Tôi vội nói. Đường mòn số 3? Chẳng phải con đường đó đã bị đóng từ lâu rồi sao? Vincent nghi ngờ hỏi. Thật à? Tôi tưởng nó còn mở mà. Tôi làm vẻ mặt ngạc nhiên. Bị đóng cũng một thời gian rồi. Đã có vài chuyện xảy ra ở đó cách đây không lâu, và họ đã đóng cửa nó cho đến khi có thông báo mới. Tuy nhiên, cậu có thể đi theo đường mòn số 5. Ông ấy có vẻ tin những gì tôi nói, nên tôi cũng thoải mái hơn một chút. Cảm ơn. Vậy tôi có thể giúp gì cho ông, Vincent? Ông ấy nói chỉ muốn giới thiệu bản thân một cách đàng hoàng thôi. Mọi chuyện vẫn ổn kể từ cái đêm với lũ chuột đó chứ. Tôi gạt đi. Có lẽ ông nói đúng, đó chỉ là chuột thôi. Và mời ông già ngồi. Ông có muốn uống cà phê hay gì không? Ông ta ngồi xuống nói. Không cần đâu. Dù sao tôi cũng phải quay lại sớm. Vợ tôi Marguerite chắc đang mất kiên nhẫn rồi. Điện thoại của ông ấy rung lên nên ông rút nó ra và bắt đầu soạn tin nhắn. Vậy cậu làm gì để kiếm sống? Này, ông ấy vừa hỏi vừa gõ mạnh vào điện thoại. Tiếng gõ vang vọng trong phòng. Tôi làm việc tự do, viết code, đại loại thế. Tôi trả lời, ngồi xuống chiếc ghế đối diện ông. Vậy à, cậu làm việc ở nhà? Ông ta gật đầu, rời mắt khỏi điện thoại một giây để nhìn tôi trước khi tiếp tục gõ phím. Vâng, còn ông thì sao? Ông đã ở chung cư này bao lâu rồi? Tôi hỏi. Kể từ khi tòa nhà được xây dựng. Có tôi, vợ tôi và cô con gái 19 tuổi Susan của chúng tôi, nhưng con bé đã chuyển đi khoảng 6 tháng trước. Ông già tiếp tục gõ phím. Nghe có vẻ tuyệt vời. Nhắc đến điều đó, tôi muốn hỏi ông một việc. Tôi dừng lại một lúc, trong khi tiếng gõ vẫn tiếp tục. Ông có biết gì về người thuê căn hộ này trước đây không? Tôi hỏi. Vincent đột ngột ngừng gõ nhưng vẫn tiếp tục nhìn chằm chằm vào điện thoại của mình. Người thuê trước? Ông ta hỏi và cau mày một lúc rồi lắc đầu. Không biết người đó. Tại sao cậu hỏi vậy? Ông ta gãi má, cuối cùng cũng nhìn vào mắt tôi. Tôi chỉ tò mò thế thôi. Tôi trả lời. Tôi hiểu rồi. Chà, tốt hơn là tôi nên đi thôi. Cứ tự nhiên nếu cậu muốn ghé qua uống một tách cà phê hoặc ăn trưa, Marguerite sẽ làm món thịt hầm rất ngon. Ông ấy đập tay vào hai đầu gối và đứng dậy. Cảm ơn. Tôi mỉm cười yếu ớt. Ông ta dừng lại ở ngưỡng cửa và nhìn tôi nói. Và một điều nữa. Hãy cẩn thận khi đi bộ đường dài. Được chứ? Đừng đi quá xa về phía trước.
Ngay cả với đèn pin, tuyến đường số 5 đó đôi khi có thể hơi khó khăn. Cậu hiểu không? Ông ấy rất nghiêm túc. Vâng, tôi hiểu rồi. Tôi gật đầu. Tôi nhận thấy ông ấy đang nhìn qua vai tôi, về phía cửa nhà kho. Tốt. Ông mỉm cười và nhìn lại tôi sau một lúc ngập ngừng lúng túng. Chúc một ngày vui vẻ. Này. Ông ta vẫy tay rồi rời đi, giống như lần trước. Tôi đóng cửa lại, nhớ lại cuộc trò chuyện trong đầu. Có phải Vincent đang che giấu điều gì đó? Dòng suy nghĩ của tôi bị gián đoạn khi tôi nhìn thấy chiếc đèn pin và sợi dây thừng trên bàn và nhớ ra nhiệm vụ tối nay của mình. Tôi chợp mắt một lát để khỏi buồn ngủ và thức dậy vào khoảng 8 giờ tối. Tôi gọi đồ ăn và giống như tối hôm trước, tôi bật tivi để giết thời gian. Lúc đó là 2 giờ sáng, tôi lấy đèn pin ra kiểm tra xem nó có hoạt động không. Tôi tắt đèn trong căn hộ của mình và đảm bảo rằng nó có thể chiếu sáng một khoảng cách vừa phải. Tôi cũng mang theo một số pin dự phòng mặc dù pin trong đèn pin đã được sạc đầy. Ai mà biết được chứ? Tôi lấy sợi dây buộc vào chân ghế, đầu còn lại buộc vào cổ tay trái. Sau đó tôi ngồi xuống ghế và tiếp tục xem tivi. 3 giờ 19 phút sáng đã đến và quả nhiên, tiếng mở cửa vang lên trong phòng. Sau đó là tiếng cọt kẹt lớn khi cánh cửa mở rộng, lộ ra lối vào sâu thăm thẳm phía trước. Tôi đứng lên. Đến lúc rồi. Tôi cầm lấy đèn pin và bật nó lên, chĩa vào hành lang tối tăm. Nó chiếu sáng một khoảng cách khá xa, nhưng ở cuối tia sáng chỉ có bóng tối sâu thẳm. Một phần trong tôi đã hy vọng rằng hành lang này không dài đến thế, nhưng hy vọng đó giờ đã tan biến và phần khác trong tôi nhận ra rằng những gì tôi đang phải đối mặt không thể giải thích một cách logic được. Không cần suy nghĩ thêm, tôi bước qua ngưỡng cửa và ngay lập tức bị ớn lạnh. Tôi đã hoàn toàn quên mất điều đó. Tôi quyết tâm không để điều đó ngăn cản mình và cũng không muốn quay lại tìm áo khoác nên cứ tiếp tục đi. Hành lang chỉ đủ rộng cho một người. Trần nhà chỉ cách đầu tôi vài inch. Toàn bộ hành lang dường như được làm bằng bê tông trơn, tường, sàn và trần đều như nhau. Từng bước một, tôi tiến sâu hơn vào cái miệng đang há to của bóng tối, bỏ lại sự yên bình trong căn hộ của mình phía sau và kéo sợi dây buộc vào cổ tay. Thỉnh thoảng tôi lại liếc nhìn cánh cửa đang mở, sợ nó sẽ đóng lại sớm hơn tôi mong đợi. Khi tôi đi sâu hơn vào trong, ánh sáng phát ra từ căn hộ của tôi qua khung cửa ngày càng nhỏ dần cho đến khi tôi gần như không thể nhìn thấy nó. Thỉnh thoảng tôi nghe thấy tiếng cọt kẹt từ xa. Điều này củng cố giả thuyết của tôi rằng có những cánh cửa khác ở phía bên kia chứ không chỉ có cánh cửa từ nhà kho của tôi. Não tôi bảo tôi dừng đi và quay lại, nhưng tôi quá tò mò. Tôi phải biết cái gì ở đầu bên kia. Tôi tiếp tục, thỉnh thoảng liếc nhìn đồng hồ. Tôi nghĩ mình không nên đi tiếp quá 25 phút để có thời gian quay lại trước khi cánh cửa đóng lại. Cánh cửa căn hộ của tôi giờ chỉ còn là một chấm nhỏ, và tiếng cọt kẹt ở phía xa ngày càng dồn dập hơn. Có lúc tôi cảm thấy như có tiếng động từ phía sau nên tôi quay lại nhưng không thấy gì. Tôi liếc nhìn đồng hồ. Lúc đó là 3 giờ 45 phút sáng. Chỉ còn 5 phút nữa là phải quay lại. Tôi nghĩ tôi sẽ chạy để kịp giờ. Tôi đi xa hơn một chút và thấy thứ gì đó khác biệt với con đường nhàm chán cho đến bây giờ. Có thứ gì đó màu trắng trên mặt đất. Tôi đến gần và nhận ra đó là một mảnh giấy. Tôi cúi xuống và chĩa ngọn đèn vào nó. Có 2 từ được viết nguệch ngoạc trên đó. 2 từ đơn giản. Quay lại. Tôi đọc to những dòng chữ đó và ngơ ngác nhìn chúng. Ai để cái này ở đây thế? Dù sao thì cũng đã đến lúc tôi phải về rồi, vì đã gần 4 giờ sáng và sợi dây có lẽ đã gần hết. Tôi đứng dậy và ngay lúc đó, tôi cảm thấy có gì đó khiến máu tôi đông cứng lại. Sợi dây đang nắm tay tôi bị giật nhẹ. Tôi hy vọng đó là trí tưởng tượng của mình nên đứng yên và chĩa đèn pin xuống. Tay tôi run rẩy nhưng không cử động được. Và rồi tôi cảm thấy sợi dây siết chặt lại và thấy tay mình cử động qua lại một lần. Và sau đó là một lần nữa. Rồi lại thêm một lần nữa. Tôi nín thở, lắng nghe tiếng cọt kẹt ở xa phía sau vang vọng. Đột nhiên, tay tôi bị kéo mạnh đến mức khiến tôi suýt mất thăng bằng. Tôi nhanh chóng giằng ra khỏi sợi dây, nhìn nó rơi xuống và trượt trên mặt đất, biến mất trong bóng tối phía sau ánh đèn pin. Tôi run rẩy dữ dội mà không phải vì lạnh. Ánh đèn pin vung vẫy lên xuống dữ dội từ đôi bàn tay run rẩy của tôi khi tiếng cửa cọt kẹt ngày càng to hơn, đến nỗi có cảm giác như bất cứ thứ gì đang tạo ra âm thanh đó sẽ lao vào mặt tôi bất cứ lúc nào. Tôi cứ nhìn chằm chằm như vậy, thở gấp, rồi tiếng cọt kẹt đột nhiên dừng lại. Nó được thay thế bằng một âm thanh khác, nhưng tôi không thể biết đó là gì. Nghe như có thứ gì bị kéo lê trên sàn. Và rồi tôi nhìn thấy nó. Một bàn tay xuất hiện trong ánh sáng, một bàn tay xanh xao, gầy gò,
với những móng tay bẩn thỉu và be bét như thể đã cào vào tường hay đá gì đó. Một bàn tay khác xuất hiện, cố gắng bám chặt mặt đất bằng những ngón tay xương sẩu. Rất chậm rãi, những bàn tay kéo vào trong tầm mắt một cái đầu với mái tóc đen bù xù, xõa ra rũ rượi trên sàn, che khuất khuôn mặt đang cúi xuống. Tôi không thể làm gì khác ngoài trừ nhìn chằm chằm đến khi cái đầu ngẩng lên, để lộ một con mắt đỏ ngầu không bị mái tóc rối bù che khuất, và khuôn mặt tái nhợt như sàn nhà bên dưới. Người phụ nữ sau đó mở miệng và từ đó phát ra tiếng cọt kẹt lớn như tiếng đóng mở cửa. Thế là quá đủ để khiến tôi thoát khỏi trạng thái bần thần. Tôi quay lại và chạy nhanh nhất có thể theo hướng ngược lại, không quan tâm mình sẽ kết thúc ở đâu. Tiếng cọt kẹt theo sát phía sau, không bao giờ to hơn hay nhỏ hơn, nhưng hiện diện vừa đủ để bóp nghẹt hơi thở hoảng loạn của chính tôi khi chạy. Tôi chạy nhanh qua hành lang như vậy cho đến khi phổi tôi bắt đầu bỏng rát, và rồi trước mặt tôi xuất hiện một chấm nhỏ màu trắng. Tôi càng chạy, cái chấm đó càng lớn hơn, hiện ra một ô cửa, và tôi biết rằng tôi phải chạm tới nó, vì đó là cách duy nhất để tôi trốn thoát. Tiếng cọt kẹt vẫn dai dẳng, ngay sát gót chân tôi, và tôi biết nếu mình chậm lại hoặc dừng lại để nghỉ thì người phụ nữ đó sẽ đuổi kịp tôi. Lối ra bây giờ đã rất gần. Tôi đẩy đôi chân bất đắc dĩ của mình tiếp tục chạy, trong tay nắm chặt chiếc đèn pin. Ánh sáng trắng phát ra từ cánh cửa mang lại sự cứu rỗi. Tôi biết điều đó nên tôi phải chạm tới nó trước khi thứ đó đuổi kịp tôi. Ngay khi tôi hoàn toàn bị lóa mắt bởi ánh sáng mạnh mẽ từ cánh cửa, tôi lao qua ngưỡng cửa, gần như vấp phải thứ gì đó và ngã xuống đất một cách đau đớn. Tôi quay lại đúng lúc nhìn thấy người phụ nữ đứng cách tôi vài bước chân. Cô ta tạo ra một âm thanh cót két yếu ớt trước khi rút lui vào bóng tối. Và rồi cánh cửa đột ngột đóng lại với một tiếng rầm lớn, để lại tôi trong sự im lặng hoàn toàn. Tôi mất một lúc để bình tĩnh lại và tiếp thu những gì vừa xảy ra. Tôi đứng dậy và đang định quay lại thì có một giọng nói phía sau vang lên. Cậu đã bị nó mê hoặc, phải không? Tôi quay lại đúng lúc nhìn thấy một người đàn ông đang đứng trong phòng. Phần 3. Tôi nhìn chằm chằm vào người đàn ông dưới ánh đèn mờ ảo. Anh ta chỉ nhoẻn miệng cười với tôi một cái. Dù chưa quá 30 tuổi nhưng dưới mắt anh ta có quầng thâm đen sì, tóc bù xù và gò má nhô cao. Anh là ai? Tôi hỏi và quan sát xung quanh, vẫn thở dốc vì thử thách vừa rồi. Có vẻ như tôi đang ở trong một căn hộ, nhưng có vẻ như nó đã bị bỏ hoang một thời gian. Những bức tường đổ nát, nứt nẻ và hoen ố với nhiều màu sắc khác nhau. Một chiếc ghế sofa mốc meo được đặt ở góc phòng, và chiếc bàn cà phê bên cạnh trông như thể nó sẽ sụp đổ nếu bạn ấn nó bằng một ngón tay. Nhà bếp cũng không ở tình trạng tốt hơn. Lò nướng và các bề mặt khác bị rỉ sét bao phủ. Phần còn lại của căn hộ trống rỗng, giống như ai đó đã lấy đồ đạc đi một cách có chọn lọc. Chúng ta ở đâu? Tôi hỏi. Tên tôi là Martin, và chúng tôi đang ở phòng 102. Phòng vẫn chưa có người vì vẫn cần dọn dẹp, nhưng nó sẽ sớm sẵn sàng thôi. Người đàn ông trả lời. Tôi cười khúc khích trước câu trả lời ngớ ngẩn của anh ấy. Sẵn sàng giữ chưa? Anh đang giỡn hả? Nghiêm túc mà nói, chuyện gì đang xảy ra ở đây vậy? Martin cau mày và chắp tay sau lưng. Tôi không chắc ý cậu là gì. Không phải anh vừa nhìn thấy thứ ở trong đó sao? Tôi bực bội chỉ tay vào cửa. Martin nhìn chằm chằm vào tôi với vẻ mặt tỉnh queo, cứ như thể anh ấy không hiểu những gì tôi đang nói. Nghe này, tôi chỉ đến đây để nói với cậu rằng họ đang tìm kiếm cậu. Thôi nào, cậu đã bắt họ phải đợi lâu rồi đấy. Anh nhún vai bình tĩnh. Trước khi tôi kịp xử lý những gì anh ấy nói, chứ đừng nói đến việc trả lời, Martin đã mở cửa trước và vẫy tay bảo tôi đi theo anh ấy. Chờ chút, tôi đưa tay ra một cách vô ích, nhưng anh ấy đã đi mất rồi. Tôi liếc nhìn cánh cửa mà tôi bước ra. Mặc dù đã mục nát nhưng trông nó rất giống với cánh cửa nhà kho của tôi. Tôi đảm bảo rằng nó vẫn đóng rồi chạy theo Martin. Martin, tôi gọi anh ta, bước ra hành lang nhưng anh đã đi mất. Tôi lẩm bẩm cái quái gì với chính mình khi nhìn thấy thứ trước mặt mình. Rõ ràng là tôi đang ở trong tòa nhà chung cư của mình, nhưng cứ như thể nó đã hoàn toàn thay đổi. Những bức tường ở đây cũng không khá hơn bên trong phòng 102. Có lẽ đã mất đi màu sắc ban đầu từ lâu và các lớp sơn tường đã bong tróc. Có nhiều vết xước và chữ viết khác nhau, khiến tôi cho rằng đó là hành vi phá hoại. Khi kiểm tra kỹ hơn, tôi nhận ra rằng chúng là những thông điệp không mạch lạc nhưng bí ẩn đã thu hút sự chú ý của tôi.
không thể tìm được ông ta. Một trong những bức tường có dòng chữ ngoạch ngoạc cho thấy nó chắc chắn được chạm khắc không hề cẩn thận hoặc thiếu kỹ năng. Khi tôi quay lại, tôi thấy một tin nhắn khác trên bức tường đối diện. Ông ta ở đâu? Bất chấp tình huống kỳ quái hiện tại của mình, tôi không thể không nhìn chằm chằm vào các dòng chữ, cố gắng tìm hiểu xem chúng có nghĩa gì. Ai đã viết điều này và tại sao? Không thể tìm thấy ai. Tôi đi dọc hành lang, nhìn thấy ngày càng nhiều tin nhắn trên tường, càng lúc càng trở nên tuyệt vọng. Ông ta là ai? Bị lừa? Cứu tôi! Không thể thoát ra. Tôi đột nhiên cảm thấy thôi thúc mạnh mẽ muốn quay về căn hộ của mình, giống như một con thiêu thân bị thu hút bởi ánh sáng. Mọi thứ sẽ ổn và tôi sẽ có câu trả lời cho mình, giá như tôi có thể về được phòng của mình. Tôi cẩn thận đi xuống hành lang, thỉnh thoảng lại liếc nhìn phía sau. Tôi nửa mong đợi người phụ nữ ở hành lang đó sẽ xuất hiện sau lưng tôi hoặc tiếng cọt kẹt khủng khiếp đó sẽ bắt đầu, và tất cả những điều đó khiến tôi khó chịu. Tôi chưa đi được nửa đường thì nghe thấy tiếng nói ở góc hành lang. Tôi dừng lại, chăm chú lắng nghe. Nghe như một người đàn ông và một người phụ nữ đang trò chuyện bình thường, nhưng tôi không thể hiểu họ đang nói gì. Tôi rón rén đi đến góc tường, tựa lưng vào tường và lắng nghe. Vậy tên cô là gì? Giọng nam hỏi. Michelle, giọng nữ trả lời. Rất vui được gặp cô, Michelle. Tôi là Vincent. Tôi thở gấp, theo bản năng nghiêng đầu về phía giọng nói. Vincent ư? Hàng xóm của tôi Vincent ư? Tôi sống ở 204. Giọng nam tiếp tục. Nếu cô nghe thấy bất kỳ tiếng la hét nào phát ra từ căn hộ của tôi, đừng hoảng sợ. Đó có thể là vợ tôi, Marguerite, đang hét vào mặt tôi. Ông ta và Michelle cùng cười khúc khích. Đó chắc chắn là Vincent. Sự tò mò của tôi dâng lên, nên tôi lén nhìn qua góc tường. Vincent đang dựa vào bức tường bên trái, quay mặt về phía tôi. Ông ta đang đứng trước mặt một người phụ nữ, nhưng tôi không thể nhìn thấy cô ấy từ đây. Này, tôi hét lên. Họ phớt lờ tôi. Thỉnh thoảng cô nên ghé qua ăn trưa hoặc ăn tối. Vincent tiếp tục nói chuyện với Michelle. Vợ tôi làm món thịt hầm rất ngon. Tôi gân cổ lên gọi nhưng ông ta vẫn không có phản ứng. Vincent. Này, ông có nghe tôi nói không? Tôi hét lên, nhưng ông ta không đáp lại. Tôi thô bạo tóm lấy vai ông ấy và gần như ngã sấp mặt vì tay tôi vừa xuyên qua người ông. Tôi ngơ ngác nhìn chằm chằm khi bắt đầu nhận ra mọi chuyện. Michelle và Vincent có lẽ không thật sự có mặt ở đây. Có phải điều này đang xảy ra ngay bây giờ trong căn hộ thật, hay đây chỉ là một hồi ức? Cảm ơn, Vincent, Michelle trả lời. Bây giờ tôi đã nhìn cô ấy lần đầu tiên. Một phụ nữ trẻ với mái tóc vàng và đôi mắt xanh lục, có lẽ ở độ tuổi đôi mươi. À mà này, cô ấy tiếp tục, đột nhiên trông không thoải mái. Có ai từng nói với ông điều gì kỳ lạ về tòa nhà chưa? Vincent cau mày lắc đầu. Kỳ lạ? Tôi nghĩ là chưa. Tuy nhiên, tôi không biết nhiều về những người thuê nhà khác. Michelle có vẻ hơi thất vọng. Tôi hiểu rồi. Tại sao? Có chuyện gì xảy ra với căn hộ à? Vincent hỏi lại. Cô ấy dừng lại một lúc rồi lắc đầu. Không có gì đâu. Chà, nếu có gì cần sửa chữa, cô có thể liên hệ với quản lý. Cậu ấy luôn ở quanh đây. Ông già nói với vẻ hiểu biết. Cảm ơn. Cô ấy mỉm cười. Nụ cười của cô ấy vẫn đông cứng như thế, và đó là lúc tôi nhận ra cả hai người họ đã ngừng cử động hoàn toàn. Vẻ mặt lo lắng của Vincent khi dựa vào tường và dáng đứng khoanh tay của Michelle khi cô ấy mỉm cười. Tôi bước vòng qua Vincent và tiến lại gần Michelle. Tôi vẫy tay để xem liệu tôi có thể chạm vào cô ấy không, và đột nhiên cảm thấy một lực nắm chặt vào cổ tay tôi, khiến bàn tay tôi bị ghim chặt tại chỗ. Khi nhìn xuống, tôi nhận ra Michelle đang nắm chặt tay tôi đến mức các ngón tay cô ấy trắng bệch. Trong cơn hoảng loạn, tôi cố giật tay mình ra, nhưng bị bàn tay của cô ấy kẹp chặt. Tôi cố gắng gỡ những ngón tay của cô ấy ra nhưng vô ích. Khi tôi nhìn lên, tôi thấy cô ấy đang nhìn tôi với vẻ sợ hãi trên khuôn mặt. Cô nói với giọng run rẩy, trong khi toàn bộ phần còn lại của cơ thể cô bất động như một bức tượng. Anh phải giúp tôi. Làm ơn, tìm tôi. Tôi tiếp tục cố gắng giằng ra nhưng cô ấy không chịu buông. Cô ấy đột nhiên nhìn qua vai tôi và đôi mắt cô mở to đầy kinh hãi. Ôi không, cô ấy nói, nỗi sợ hãi hiện rõ trong giọng nói. Tôi cảm thấy cổ tay mình được thả lỏng ra và tôi ngã ngửa ra sau không kiểm soát được.
Trốn. Ngay. Michelle nói và toàn bộ thân hình, kể cả khuôn mặt của cô ấy lại cứng đờ. Và sau đó tôi nghe thấy nó, âm thanh mà ngày thường tôi không hề để ý, nhưng bây giờ lại khiến tôi kinh hoàng đến mức cảm thấy như máu mình lạnh buốt. Âm thanh không thể nhầm lẫn của cánh cửa chậm rãi kêu cọt kẹt. Tôi quay lại thì thấy một bóng người gầy gò với mái tóc đen dài ở cuối hành lang, đang bò trên mặt đất. Tôi biết mình phải chạy ngay nên tôi nhổm dậy và điên cuồng chạy, nhanh hết mức mà đôi chân vốn đã mỏi nhừ của tôi cho phép. Tôi nghe thấy tiếng cọt kẹt phía sau ngày càng to và dữ dội hơn, như thể có ai đó cứ đóng mở cửa liên tục, nhưng vô tận. Nó chói tai và đủ để khiến tôi không thể dừng lại. Cánh cửa ở cuối hành lang dẫn đến căn hộ 109 mà tôi biết đang mở rộng và nó đang vẫy gọi tôi chạy vào trong. Tôi chạy và chạy, nhưng dù tôi có chạy bao nhiêu đi chăng nữa thì khoảng cách giữa tôi và cánh cửa vẫn không thay đổi. Tôi đã phạm sai lầm khi ngoái nhìn lại phía sau và suýt tè ra quần khi nhìn thấy người phụ nữ quái dị kia đang tiến lại gần với tốc độ lố bịch bằng đôi tay xương sầu của mình. Trong một giây tôi liếc nhìn cô ta. Tôi thấy mái tóc rối bù của ả xóa xuống mặt, khiến tôi tự hỏi làm sao ả có thể nhìn thấy tôi. Tôi chạy nhanh nhất có thể, phổi và toàn thân nóng bừng, trong khi cánh cửa trước mặt dường như càng ngày càng xa. Nhưng rồi đột nhiên cánh cửa tiến lại gần tôi với tốc độ chóng mặt, cho đến khi cuối cùng tôi cũng chạm tới nó và chạy vào trong, quay lại và dùng tay đấm vào cánh cửa, đóng nó lại một cách hiệu quả. Tôi định dồn toàn bộ trọng lượng của mình vào cửa để ngăn người phụ nữ đó xông vào, nhưng trước khi tôi kịp làm vậy, ả đã đập mạnh vào cửa, khiến nó rung chuyển dữ dội. Tôi đứng đó và nhìn tay nắm cửa kêu lạch cạch một cách hung hãn, cùng với tiếng cọt kẹt đã bị bóp nghẹt ở phía bên kia. Tôi nghĩ ả sẽ xông vào, nhưng sau một lúc sợ hãi tột độ, mọi âm thanh đều dừng lại hoàn toàn. Tôi quỳ xuống, thở dốc và cảm giác như mình sắp nôn mửa. Một nơi thú vị để chạy bộ hả? Có giọng nói vang lên phía sau tôi. Tôi quay lại thì thấy Martin đang đứng trong căn phòng đổ nát, bình thản nhìn tôi. Anh là cái quái gì vậy? Tôi hỏi giữa những hơi thở, quá bối rối, mệt mỏi và sợ hãi để thắc mắc một cách kiên quyết hơn. Anh ta nhìn tôi với ánh mắt thương hại, liếc nhìn xuống giày trước khi quay lại nhìn tôi và nói: Michelle đang đợi cậu, nhưng tôi sợ cô ấy sẽ phải đợi đến lần sau. Đã hết giờ viếng thăm rồi. Anh biết Michelle ở đâu không? Tôi cần nói chuyện với cô ấy, đưa tôi đến. Tôi bước về phía Martin, nhưng với một động tác nhanh nhẹn và nhã nhặn, anh ấy giơ một tay lên và nhẹ nhàng đẩy tôi. Tôi cảm thấy mình ngã ngửa xuống sàn. Khi tôi đứng dậy thì Martin đã đi rồi. Và không chỉ có anh ta, toàn bộ căn hộ trước đây tôi thấy đã biến mất. Tôi đã trở lại sàn phòng khách của mình. Tôi quay đầu về phía cánh cửa nhà kho để thấy nó đang đóng chặt. Khi tôi liếc nhìn đồng hồ, tôi nhận ra bây giờ là 5 giờ 21 phút sáng. Có phải tôi đã ngủ trước khi cửa mở và tôi vừa mơ một giấc mơ sống động? Khi tôi chống tay để đứng dậy, tôi nhận thấy có điều gì đó khiến tôi dừng lại và tim tôi đập nhanh. Có cái gì đó trên cổ tay phải của tôi. Trên đó có những dấu vết hình ngón tay hằn sâu. Tuy nhiên, có một điều chắc chắn. Tôi có nhiều câu hỏi hơn là câu trả lời. Phần 4. Tôi biết mình phải rời khỏi đó và tìm một căn hộ mới để ở, nhưng tôi không thể. Có điều gì đó rất bất ổn và có những người có thể gặp nguy hiểm. Tôi không thể bỏ họ đi được. Câu hỏi thường xuyên ám ảnh tâm trí tôi là: Michelle là ai? Nếu cô ấy là người thuê trước thì Vincent đã nói dối tôi về việc không quen biết những người thuê nhà khác. Tôi phải nói chuyện với ông ấy, nhưng tôi không thể xông vào nhà người ta lúc 6 giờ sáng và chất vấn Michelle là ai. Vì vậy thay vào đó tôi quyết định cách tốt nhất là đến ăn trưa và bắt đầu cuộc trò chuyện bình thường với ông ta. Có lẽ vợ ông ấy cũng sẽ làm sáng tỏ thêm về toàn bộ sự việc. Nhưng trước tiên tôi phải nghỉ ngơi một chút. Tôi đã quá mệt mỏi về thể xác lẫn tinh thần và cần được nghỉ ngơi. Tôi ngã xuống giường, cảm giác như mình sắp rơi xuyên qua sự mềm mại của nó và nhìn chằm chằm lên trần nhà. Không quá vài phút sau tôi đã bắt đầu cảm thấy mí mắt mình nặng trĩu. Thế nhưng vì lý do nào đó tôi không thể thư giãn được. Không có lý do cụ thể nào khiến tôi không thể. Tôi chỉ không thể. Tôi nhắm mắt lại rồi mở mắt ra. Tôi nghĩ mình nghe thấy ai đó đang gọi tên mình nên tôi nhìn quanh phòng. Tuy nhiên, đó chắc hẳn là trí tưởng tượng của tôi vì không có ai ở đó cả. Tôi lại nhắm mắt lại.
Nathan, một tiếng thì thầm khe khẽ khiến tôi mở mắt ra lần nữa. Mặc dù cảm thấy tim mình bắt đầu đập dồn dập, tôi vẫn cố gắng mở mắt. Tôi mơ hồ nhìn quanh phòng, nhưng không có ai ở đó cả. Tôi yên lòng và nhắm mắt lại lần nữa. Nathan, tiếng thì thầm lại vang lên, to và rõ hơn lần trước. Tôi lại mở mắt ra mặc dù rất khó khăn, bất chấp sự hiện diện rõ ràng của một người khác trong phòng. Tôi muốn đứng dậy nhưng không thể. Cứ như thể cơ thể tôi quá nặng để có thể cử động kể cả phần đầu. Nathan lời thì thầm bây giờ đã lọt thẳng vào tai tôi, nhưng tôi không thể nhìn thấy. Đáng lẽ tôi phải sợ hãi vô cùng, nhưng vì một lý do rất kỳ lạ, giọng nói đó dường như có tác dụng ngược và tôi cảm thấy mắt mình nhắm nghiền trong thời gian dài hơn. Và rồi tôi nghe thấy âm thanh khiến tôi nhảy ra khỏi giường, tiếng cọt kẹt. Mắt tôi mở to và giữ nguyên như vậy. Tôi có thể cử động trở lại nên tôi trườn ra khỏi giường, điên cuồng nhìn quanh, chỉ thấy phòng ngủ trống rỗng. Sau khi bình tĩnh lại, tôi liếc nhìn đồng hồ. 13 giờ 25 phút chiều. Tôi đã ngủ suốt buổi sáng mà không hề nhận ra, nhưng cảm thấy sảng khoái một cách đáng ngạc nhiên. Tôi chộp lấy một món ăn nhẹ và quyết định đã đến lúc đi thăm hàng xóm của mình. Tôi ra khỏi căn hộ của mình và khi đóng cửa lại, tôi thấy bà già ở nhà 307 đang đi về phía căn hộ của bà ta. Thưa bà, chờ đã. Tôi bắt đầu, nhưng bà ấy ném cho tôi một cái nhìn giận dữ và ngắt lời tôi. Tránh xa tôi ra. Bà già vừa nói vừa rút chìa khóa ra và quay vào cửa. Thưa bà, xin làm ơn, tôi chỉ muốn biết một vài điều về căn hộ của tôi. Mạng sống của tôi có thể bị đe dọa ở đây, và có thể là mạng sống của những người khác. Tôi nói càng nhanh càng tốt, sợ bà ấy mất hứng hoặc làm cắt ngang lời tôi lần nữa. Bà ta đút chìa khóa vào ổ rồi sững người, lắc đầu. Tất cả những gì tôi có thể nói với cậu là cậu cần phải rời khỏi đây nếu coi trọng mạng sống của mình. Bà ấy nhìn tôi với vẻ hết sức nghiêm túc. Căn hộ đó nguy hiểm lắm. Bà ấy vặn chìa khóa và mở cửa với một tiếng vang lớn bằng kim loại. Bà ta mở cửa, chuẩn bị bước vào. Đợi đã, tại sao nó lại nguy hiểm? Bà biết gì về nó? Câu hỏi của tôi rơi vào im lặng khi người phụ nữ bước vào trong và đóng cửa lại trước mặt tôi. Tôi muốn gọi bà ấy nhưng cuối cùng lại quyết định không làm phiền thêm nữa. Hơn nữa, tôi phải đi nói chuyện với Vincent. Tôi chạy xuống cầu thang và đến căn hộ 204. Tôi đưa tay định gõ cửa thì thấy có một mảnh giấy dán trên cửa. Đi câu cá, ngày mai về. Trên giấy ghi vậy. Tôi phớt lờ tin nhắn. Não tôi không chịu tin vào những gì nó đang nhìn thấy. Tôi đập cửa 3 lần rồi lùi lại. Một lúc sau, tôi lại đập cửa. Không ai mở. Tất nhiên là họ sẽ không làm vậy. Tôi áp tai vào cửa, cố gắng phát hiện bất kỳ tiếng động nào. Tôi nghĩ mình loáng thoáng nghe thấy ai đó đang nói chuyện, nhưng rồi nhận ra âm thanh đó phát ra từ một căn hộ khác. Thất vọng, tôi trở về phòng. Tôi ngồi phịch xuống chiếc ghế dài trong phòng khách, nhìn chằm chằm vào cánh cửa nhà kho đáng ngại trước mặt. Tôi cứ nhớ lại sự kiện tối qua trong đầu. Michel là ai? Người thuê nhà trước đây. Và gã Martin đó là ai chứ? Anh ta có vẻ rất thoải mái, mặc dù đang ở trong tình cảnh kỳ dị như vậy. Cứ như thể anh ấy không thể nhìn thấy những gì tôi nhìn thấy, nghe có vẻ điên rồ. Tôi liếc nhìn vết bầm tím trên cổ tay để chắc chắn rằng mình không tưởng tượng ra toàn bộ sự việc. Michel bảo tôi đi tìm cô ấy. Nếu tôi làm vậy, có lẽ cô ấy sẽ cho tôi vài câu trả lời. Tôi nhớ mình đã cảm thấy sự thôi thúc mạnh mẽ muốn đến căn hộ 304 trong chiều không gian giả tạo vặn vẹo đó. Vậy có lẽ cô ấy thật sự đang ở đó. Đến lúc tôi lại ngủ quên và tỉnh dậy sau vài giờ. Trời đã gần tối nên tôi quyết định giết thời gian bằng cách làm việc đến 3 giờ 19 phút sáng thì cửa mới mở. Đã đến 3 giờ 19 phút và đúng lúc đó, có tiếng cọt kẹt lớn vang lên và cánh cửa mở ra. Tôi đã không nghĩ gì nhiều cho đến lúc đó. Khi cánh cửa mở ra, tôi chợt nhớ đến người phụ nữ kêu cọt kẹt. Đúng là tôi rất sợ hãi, nhưng tôi biết mình phải giúp Michel. Tôi định gọi cảnh sát nhưng có điều gì đó mách bảo tôi rằng cánh cửa sẽ không mở nếu có người khác xuất hiện. Trong thâm tâm, tôi biết dù có xích hay đóng cửa lại cũng không có ích gì. May mắn thay, tôi vẫn còn chiếc đèn pin từ tối qua nên tôi chộp lấy nó và sải bước dọc hành lang tối như mực không chút chần chừ. Tôi tập trung vào nơi tia sáng chiếu tới trước mặt và tiếp tục bước những bước lớn để đi qua vùng tăm tối càng sớm càng tốt. Chưa đầy 5 phút đi bộ, tôi đã nhìn thấy ánh sáng ở cuối hành lang. Tôi chạy về phía đó, sẵn sàng có thể nghe thấy tiếng cọt kẹt bất cứ lúc nào. Nhưng điều đó không bao giờ đến và tôi bước qua ngưỡng cửa ngập tràn ánh sáng.
bước vào căn phòng đổ nát trước đó một lần nữa. Chào mừng trở lại, một giọng nói không chút cảm xúc vang lên. Khi nhìn về phía nó phát ra, tôi nhận ra đó là Martin. Tôi thấy lần này cậu tìm được đến đây nhanh hơn đấy. Có vẻ như cậu đang tự nhiên như ở nhà vậy. Anh ta mỉm cười và chỉ tay về phía cửa. Tôi không cố nói chuyện với anh ấy. Tôi biết mình sẽ không nhận được câu trả lời cụ thể nào nên tôi chỉ gật đầu và rời khỏi phòng. Căn hộ giống hệt như những gì tôi nhớ tối qua, trông như thể nó đã bị bỏ hoang từ lâu. Tôi cẩn thận đi dọc hành lang, vẫn sẵn sàng đối phó nếu đàn bà kêu cọt kẹt xuất hiện. Tiếng bước chân của tôi vang vọng khắp hành lang một cách đáng báo động. Tôi cứ phải nhìn trái nhìn phải để đảm bảo không có ai khác ở xung quanh. Chẳng bao lâu sau, tôi đã đến được cầu thang và hướng tia sáng của mình lên phía trên. Tôi không thể nhìn thấy gì cả, ngay cả khi có đèn pin. Tia đèn lẽ ra có thể chiếu sáng phần trên một cách dễ dàng, nhưng nó giống như ánh sáng vừa bị cắt đứt ở một điểm, như kiểu có một bức tường vô hình. Tôi nghe thấy thứ gì đó nặng nề bị kéo lê trên mặt đất ở tầng trên và theo bản năng tôi hướng đèn pin lên trần nhà. Tiếng kéo nghe như thể ai đó đang gặp khó khăn trong việc di chuyển đồ đạc, nên họ sẽ kéo nó và dừng lại trước lần kéo tiếp theo một chút. Điều này kéo dài khoảng chục lần, di chuyển từ đầu này sang đầu kia của trần nhà cho đến khi nó dừng hẳn. Tôi nín thở chờ đợi, nhưng không có gì xảy ra. Sau đó, một tiếng cọt kẹt rất nhỏ phát ra từ đâu đó ở phía xa. Tuy nhiên, tôi không thể biết từ đâu đến nên tôi quay xung quanh, quan sát khắp nơi. Không phải con mụ cọt kẹt. Tôi chợt thấy khó chịu khi đứng đây. Tôi thấy mình như cá nằm trên thớt vậy. Cảm giác như có ánh mắt đang dõi theo sau lưng tôi, nhưng tôi không thể xác nhận sự nghi ngờ của mình. Bất đắc dĩ, tôi bước một bước về phía cầu thang, không rời mắt khỏi bóng tối phía trước. May mắn thay, khi tôi leo lên từng bậc thang, bóng tối trước mặt bắt đầu tan biến và ánh sáng của tôi xuyên thấu hơn, để lộ những bậc thang xa hơn phía trước. Đoạn cầu thang kéo dài hơn tôi nghĩ và tôi phải mất hơn 1 phút leo thẳng cho đến khi lên tới đỉnh. Tầng 2 còn tệ hơn tầng 1 nhiều. Các bức tường dường như được bao phủ bởi một thứ gì đó kỳ lạ, và khi tôi dùng đèn chiếu sáng một phần bức tường, tôi nghĩ mình đã nhìn thấy những bức tường đang chuyển động. Tôi bước đến gần hơn để xem và khi nhận ra đó là gì, tôi thở hổn hển. Con giòi, hàng trăm ngàn con vật nhỏ lúc nhúc bao phủ từng inch của mọi bức tường, trườn qua nhau. Tôi hướng ánh đèn của mình lên trên và thật kinh hoàng, chúng cũng đầy trên trần nhà. Tôi quay lại và lao về phía cầu thang, nhưng lại suýt tông vào một bức tường đầy giòi. Nơi cầu thang vừa nãy, bây giờ đã là một bức tường vững chắc. Tôi bắt đầu hoảng loạn, nhưng khi tôi hướng ánh đèn của mình xuống sàn, tôi nhận ra rằng nó không có giòi. Không có một con nào trên sàn, mà thay vào đó chúng tập trung đồng loạt trên tường và trần nhà. Tôi thở phào nhẹ nhõm và vội vã sải bước qua hành lang, cố gắng cúi thấp người và xua đuổi mọi cảm giác hoang tưởng về thứ gì đó đang bò trên da. Sau đó, một tiếng cọt kẹt lớn vang lên ngay trước mặt tôi. Tôi mở to mắt và lia đèn xung quanh. Khi tôi nhìn sang bên trái, tôi thấy cánh cửa nhà 204 đang mở. Nhà của Vincent. Khi cánh cửa mở hoàn toàn và tiếng cọt kẹt dừng lại, tôi nghe thấy tiếng nói từ bên trong. Chúng ta không thể làm điều đó, một giọng nữ vang lên. Tôi bước vào trong căn hộ và tưởng sẽ nhìn thấy thêm những bức tường đổ nát đầy giòi. Thay vào đó tôi thấy bối rối vì nó sạch sẽ và trông bình thường. Không có giòi bọ, không có tường bong tróc và chảy xước. Đó là một căn hộ vững chắc đáng sống. Mặc dù nó không thuộc về nơi này, tuy nhiên nó vẫn ở đây. Chúng ta không có lựa chọn nào khác, Marguerite. Giọng nói của Vincent vang lên rõ ràng từ bên trong. Tôi đi theo để nhìn thấy ông ta và người mà tôi đoán là vợ ông ta đang ngồi ở bàn bếp. Cả hai dường như đã không ngủ trong nhiều ngày. Những người thuê nhà khác có thể trở nên nghi ngờ, Marguerite nói với giọng run run. Có vẻ như bà ấy đang kìm nén để không bật khóc. Chúng ta không có lựa chọn nào khác, Marguerite. Chúng ta sẽ giữ bí mật và cũng sẽ yêu cầu những người khác giữ im lặng về điều đó. Nhưng nếu họ không làm vậy thì sao, Vincent? Anh sẽ đảm bảo là họ làm. Sẽ không có ai biết về điều này. Anh hứa. Vincent nắm lấy tay Marguerite và họ cứng đờ như thế. Đã đến lúc phải đi rồi, Nathan. Tôi nghe thấy một giọng nói phía sau mình. Tôi quay lại thì thấy Martin đang đứng đó, vẫn bình tĩnh như mọi khi. Anh là cái quái gì? Tôi chợt thấy tức giận. Anh muốn gì ở tôi? Anh ta bình tĩnh lắc đầu trước khi nói. Cậu vẫn không hiểu. Nó không phải là về những gì cậu muốn. Cậu cần thời gian để hiểu. Không, anh nghe đây.
Giống như đêm trước, anh ta đẩy tôi ngã xuống đất, tỉnh dậy trong chính căn hộ của mình. Khốn kiếp, tôi chửi lớn. Tôi liếc nhìn đồng hồ và nhận ra đã 4 giờ 20 phút sáng. Có lẽ ngày mai tôi sẽ phải thử lại, tôi nghĩ. Tôi ngã người xuống giường và gần như chìm vào giấc ngủ ngay lập tức. Không có tiếng nói hoặc sự hiện diện lần này. Khi tôi thức dậy đã là 11 giờ trưa. Tôi cảm thấy choáng váng nhưng không muốn ngủ nữa nên đành phải ngồi dậy. Tôi làm bữa sáng và đi tắm, chỉ cố gắng giết thêm thời gian trước khi đến thăm Vincent lần nữa. Khi ăn, tôi nhớ lại cuộc trò chuyện giữa ông ấy với Marguerite ở bàn bếp. Ông ta đang che giấu điều gì đó và tôi kiên quyết tìm ra nó là gì. Khoảng giữa trưa, tôi đi xuống cầu thang. Hy vọng của tôi vụt tắt ngay khi tôi nhìn thấy cánh cửa nhà anh ấy từ xa, thấy tờ giấy dán vẫn còn nguyên. Chết tiệt, Vincent. Tôi lẩm bẩm một mình trước khi lắc đầu quay lại. Khi tôi trở về tầng của mình và tra chìa khóa vào cửa, tôi nghe thấy một giọng nói phía sau. Chào. Tôi quay lại. Đó là hàng xóm của tôi ở nhà 307. Bà ấy đang đứng trước cửa, một tay run rẩy giữ khung cửa. Cậu có muốn vào uống một tách cà phê không? Bà hỏi với vẻ mặt không cảm xúc. Tôi ngơ ngác nhìn, không thốt nên lời. Chà, đừng bắt tôi phải lặp lại. Lần này bà ấy nghiêm nghị hơn. À, vâng, tôi muốn một ít cà phê. Tôi cố thốt lên. Bà ấy mỉm cười và dẫn tôi vào trong căn hộ, nơi được trang trí theo phong cách kém sang trọng hơn căn hộ của tôi. Tuy nhiên, nó vẫn có vẻ là một nơi ấm cúng, mặc dù có chút bừa bộn. Cứ tự nhiên như ở nhà, tôi sẽ trở lại ngay, bà ấy nói rồi đi pha cà phê. Tôi ngồi đó, lắng nghe những âm thanh phát ra từ nhà bếp. Tôi đang hồi hộp, giống như đang chờ người phỏng vấn xin việc xuất hiện. Một lúc sau bà ta quay lại với cà phê và ngồi trên ghế sofa đối diện tôi. Chúng ta vẫn chưa chào nhau đàng hoàng. Bà nói, tôi là Dolores. Nathan, tôi mỉm cười. Bà ấy nhấp một ngụm cà phê, trong khi tôi lúng túng nhìn quanh căn hộ của bà. Có một bức ảnh người đàn ông mặc đồng phục đặt trên một trong những chiếc kệ, ngay cạnh một cây thánh giá nhỏ. Đó là chồng tôi, Harold. Bà liếc nhìn bức ảnh. Ông ấy đã chết cách đây 12 năm, bệnh ung thư. Tôi rất tiếc. Không sao, chúng tôi đã có thời gian để nói lời tạm biệt. Tôi biết ơn Chúa vì điều đó. Đôi khi thật khó khăn vì không còn ông ấy, nhưng các con tôi đã giúp đỡ tôi. Tôi lúng túng nhấp một ngụm cà phê. Tôi không biết phải nói gì. Một khoảnh khắc im lặng bao trùm căn phòng trước khi Dolores tiếp tục. Dự định ở đây lâu không, Nathan? Bà ta hỏi. Ý bà là ở căn hộ của tôi hay của bà? Tôi hỏi và cả hai cùng bật cười khúc khích. Căn hộ 304, một nơi rất quái lạ, rất khắc nghiệt. Ý bà là sao ạ? Tôi nhìn chăm chăm vào cốc của mình. Thôi, đừng có giả ngốc. Cậu biết chính xác ý tôi là gì. Tôi chắc rằng bây giờ cậu đã nhận ra vài chuyện, và tôi có thể đảm bảo với cậu rằng không có điều gì trong số đó là bình thường cả. Tôi đặt cà phê xuống và quỳ xuống, nhìn chăm chăm vào Dolores. Bà biết gì về căn hộ của tôi, Dolores? Tôi hỏi. Bà ấy thở dài và nhìn chăm chăm vào bàn cà phê một lúc. Tôi biết điều bà ấy sắp nói sẽ rất quan trọng nhưng cũng gây khó chịu cho bà. Bà ấy mở lời. Có những điều trên trái đất này đơn giản là không thể giải thích được bằng logic. Những điều tồi tệ đến mức chúng vượt quá mọi lời giải thích khoa học. Tôi chuyển đến đây ngay sau khi nơi này được xây dựng. Vincent ở nhà 204. Con gái Susan của ông ta là người đầu tiên thuê căn hộ đó. Cái gì? Con gái của Vincent sống ở nhà 304 à? Tôi thậm chí còn không cố che giấu sự bàng hoàng của mình. Cô bé sống ở đó chỉ 2 tháng trước khi biến mất. Vincent tội nghiệp. Ông ấy đã thay đổi kể từ đó. Tôi chưa bao giờ hỏi ông ấy về chuyện đó, nhưng giờ tôi chắc chắn đó là do căn hộ. Nó có liên quan tới sự mất tích của Susan. Dolores nhìn ảnh chồng. Vẻ mặt bà ta chuyển sang hồi tưởng đau đớn. Bà đã nhìn thấy thứ gì đó ở đó, phải không? Tôi hỏi. Bà tiếp tục nhìn chăm chăm vào bức ảnh một lúc lâu. Thường hay có tiếng nói vọng đến từ căn hộ của cậu, bà nói, không rời mắt khỏi khuôn mặt đang tươi cười của chồng. Lúc đầu tôi tưởng trong đó có nhiều người ở, nhưng sau đó có người nói với tôi rằng căn hộ thậm chí còn chưa có người thuê mới. Rồi một đêm nọ, tôi nghe thấy chồng tôi gọi tôi từ bên đó. Tôi tưởng mình đang mơ nên nằm im trên giường, lắng nghe. Lúc đầu chỉ có sự im lặng, nhưng sau đó tôi lại nghe thấy giọng nói của ông ấy. Dolly, ông ấy gọi tôi.
Ông ấy là người duy nhất gọi tôi như vậy. Cậu phải hiểu rằng các bức tường ở đây rất mỏng và cậu có thể nghe rõ hàng xóm của mình. Vì vậy, khi nghe thấy giọng nói của Harrow, tôi đứng dậy và đi theo. Càng ngày càng rõ ràng rằng nó đến từ nhà 304. Anh ở đây, Dolly, ông ấy cứ gọi mãi. Tôi xoay tay nắm cửa và căn hộ không khóa vì lý do nào đó. Tôi bước vào, mặc dù cơ thể tôi đang gào thét bảo tôi phải bỏ chạy. Tôi đến trước một cánh cửa đã đóng bên trong căn hộ và bây giờ tôi nghe rõ ràng Harrow của tôi đang ở trong đó, ngay phía bên kia cánh cửa. Tôi hỏi liệu đó có phải là ông ấy thật không? Toàn thân run rẩy. Đã quá lâu kể từ lần cuối tôi nhìn thấy ông ấy và tâm trí tôi vẫn mơ màng không hiểu được những gì đang nghe. Tuy nhiên, điều thực sự khiến tôi lo lắng là tôi không hề vui mừng khi nghe thấy ông ấy. Tôi sợ hãi. Tôi đã chứng kiến ông ấy chết và đã chấp nhận cái chết của ông ấy. Và sau đó nghe thấy ông ấy ở đây, nơi hôi hám này. Tôi cảm thấy không ổn chút nào. Ông ấy bảo tôi mở cửa và tôi nắm lấy tay nắm cửa, gần như đã sẵn sàng để làm điều đó. Nhưng tôi không thể. Có điều gì đó mách bảo tôi đừng mở cánh cửa đó. Harrow hay bất kể thứ quái quỷ gì ở phía bên kia cảm nhận được sự do dự của tôi, nên ông ấy lại tha thiết yêu cầu tôi mở cửa, nói với tôi rằng cuối cùng chúng tôi cũng có thể ở bên nhau lần nữa. Khi tôi muốn rút lui, ông ấy trở nên hung bạo, gọi tên tôi và nói với tôi những điều kinh khủng nhất, rằng ông ấy chưa bao giờ yêu tôi và ông ấy nóng lòng muốn chết để thoát khỏi tôi. Bà ấy dừng lại và sụt sịt, lau nước mắt. Vì vậy, tôi chạy khỏi đó nhanh nhất có thể, không nhìn lại và phớt lờ những lời chế nhạo của ông ta. Tôi khóa cửa nhà mình và đi vào phòng ngủ, nghe thấy giọng nói nghèn nghẹt của người chồng đã chết. Cuối cùng thì nó cũng dừng lại. Cuối cùng bà ấy nhìn tôi với đôi mắt đỏ hoe và nói, tôi chưa bao giờ bước đến gần căn hộ thêm lần nào nữa. Mặc dù tôi rất thân thiện với người thuê nhà sống ở đây ngay trước khi cậu đến, nhưng tôi chưa bao giờ dám bước vào nhà 304 nữa. Và ngay sau đó, cô ấy cũng biến mất. Chúng tôi nhìn nhau im lặng một lúc trước khi tôi hỏi, người thuê nhà đó là ai? Bà có biết tên cô ấy không? Dolores gật đầu. Tất nhiên rồi. Bà ấy mỉm cười. Tên cô ấy là Michelle.